nha. Bữa mình có hứa là sẽ thử cái máy hàn cell pin của mình tự chế nè. Mình tự chế cái máy hàn cell pin này, với lại cái đây có một khối pin cũ bị hư nha. Khối pin cũ bị hư này mình có đóng thử rồi nè, rất là chắc nè. Này sẽ bắn thử cho các bạn coi này. Cái ấm này là chả biết 0.2 hay là 0.15 thì không biết, nhưng mà đóng pin Niken chắc người ta dùng kém 0.2 quá. Pin sắt này, pin là pin sắt này, pin sắt này. Pin sắt không phải pin này, bấm thử cho coi này. Nút bấm này, siêu chắc luôn. Đây là nó bị hở cho nên là nó bị lủng rồi, hở. Chứ còn cái có khít là nó chỉ như thế này thôi. Cái này phải lấy kìm bẻ nó là đó. Cái này là mình bấm trước rồi nè, rách luôn nè, rất là mạnh. Cái con biến áp này là lấy từ ổn áp của đây, nguyên cái vỏ của nó đây. Đây. 1 kVA nha. Mình đã tháo hết dây của nó ra rồi, dây của nó quấn là một cái dây trong cùng nó quấn 40 mấy vòng để ra cái điện áp so sánh 42 45 vòng gì đó. Dây rất là nhỏ, dây đấy chắc khoảng 30 à. Rồi nó quấn tiếp theo là cái khoảng 200 mấy vòng dây 85, rồi tiếp tục ở vòng ngoài cùng nó quấn khoảng cũng gần 200 vòng dây 1 ly 2. Cái đấy là chổi than sẽ quét lên cái dây 1 ly 2 đó. Mình tháo bung hết luôn, mình quấn lại dây 85. Ở cái nắp 1 kg này thì mình chỉ quấn 500 vòng thôi, quấn 500 vòng cho nó mát. Còn thực ra mình tính là nó chỉ quấn khoảng 440 vòng, nghĩa là cứ 2 vòng 1V dây 85 nha. Cái biến áp nữa 2 vòng 1V. Rồi cái dây này là mình lấy cáp 70, cáp hàn, dây cáp hàn 70 này, mình quấn 6 vòng, quấn 6 vòng quanh đó. Rồi cái điều khiển thì mình dùng một cái cục nguồn đổi từ 220 ra 12V để điều khiển cho một con relay ở dưới này để nó đóng cấp nguồn nha, không có mạch timer nha. Còn cái này là mình mua ve chai, cái này mình mua ve chai mình chế vô để nó trượt tới trượt lui thôi chứ. Còn cái đầu kim này nè, cái đầu kim này á, là dùng dây đồng 3,5 ly nha. Mình hàn thì mình để nó xích lại với nhau thôi, không cần xa lắm đâu. Nó là giữ cho thật chặt nó xuống dưới, chứ không là nó nẹt nó nổ luôn, nó lõm cái miếng pin của mình luôn. Lõm luôn này, rất là mạnh nha, cực kỳ mạnh luôn. Đây là ai muốn chế thì có thông số đơn giản đó. Nếu mà ai dùng biến áp mà 1,5 kg hoặc là 2 kVA thì mình quấn ít lại, mình quấn cái dây này mình chỉ quấn khoảng 2 vòng thôi, 2 vòng thôi nha. Còn cái dây sơ cấp mà mình quấn 220 vào thì nếu mà ở 1,5 kg thì mình đoán chỉ khoảng 1 vòng 8 vòng 1V nha. Mình quấn ít giảm cái này lại, chứ không càng mạnh quá là nó nổ cục pin luôn đó. Đâm được nó nổ. Cái dòng hàn mình đo được là tới mấy trăm ampere rồi, mà hai điện cực này chỉ có khoảng 2V rưỡi thôi nha. 6 vòng có 2V rưỡi là tính là có hơn 2 vòng 1V.
mình quấn vậy để cho nó nhẹ, nó mát cái biến áp nó chạy không tải là cắm lên cắm vào là không có, mình bấm như này không là không có gì nha, nó không có ăn điện gì hết á, đo dòng nó về không, nó không có ăn điện bao nhiêu á. Còn mình quấn mà giảm bớt nó xuống thì nó gừ cái biến áp này không tốt lắm đó. Này thì chế xong rồi đó, mà thử cho mọi người coi đó. Còn hôm trước là mình mới quấn chưa đạt nên là mình chưa có thử, giờ thì đạt rồi, mình thử cho coi để mai mốt mình đóng ít pin cho máy khoa đồ cầm tay là tuyệt vời luôn, siêu mạnh luôn. Nó hở nó nổ rồi các bạn thấy hay thì cứ like nha, cảm ơn các bạn đã theo dõi.